Hoàng Anh trân trọng kính chào và cảm ơn quý vị đến với kênh Culture Channel, kênh mang đến những tin tức nóng và nổi bật trong ngày trên khắp Canada và thế giới. Kính chúc quý vị một tuần mới bình an và nhiều may mắn. Sau đây mời quý vị theo dõi những tin tức đáng chú ý trên khắp Canada trong bản tin tối thứ Hai, ngày 22 tháng 7. Thưa quý vị, khi tin tức về việc Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đột ngột rút lui khỏi cuộc đua vào Tòa Bà Đốc, mối quan tâm mới đối với Canada đó là sự ủng hộ đối với bà Kamala Harris của Đảng Dân Chủ Hoa Kỳ có ý nghĩa thế nào đối với Canada. Sự ủng hộ của Tổng thống Joe Biden đối với Phó Tổng thống Kamala Harris thay thế cho ông đã gây phấn khích trong Đảng Dân Chủ Hoa Kỳ. Nhưng một số người ở Canada lo ngại về tác động của một chính quyền của bà Harris đối với quốc gia này. Tin tức về việc ông Biden rút lui khỏi cuộc đua vào hôm Chủ nhật đã được công bố trên mạng xã hội và nhận được sự ủng hộ từ nhiều thành viên nổi bật của Đảng Dân Chủ. Nhiều người đã bày tỏ sự ủng hộ đối với bà Kamala Harris. David Jones de Weaver là nhà bình luận chính trị từ National Harbor, Maryland, nhận định rằng Đảng Dân Chủ đang thể hiện sự đoàn kết và hào hứng trước khả năng bà Harris trở thành tổng thống. Nhà bình luận này cho biết ngoài việc có thể đánh bại ông Donald Trump, việc ứng cử của bà Harris cũng được cộng đồng người da đen đánh giá cao. Tuy nhiên, một số người Canada lo ngại về những ảnh hưởng tiềm tàng của một chính quyền của bà Harris. Laura Dawson là giám đốc điều hành của Liên minh Biên giới Tương lai, là một nhóm thúc đẩy biên giới tốt hơn cho du lịch và thương mại, cho biết họ lo ngại rằng một chính quyền Đảng Dân Chủ có thể tiếp tục các chính sách giống như chính quyền của ông Biden, gây khó khăn cho thương mại và quan hệ biên giới với Canada. Bà Dawson cho rằng chính quyền ông Biden đã gặp khó khăn trong việc thúc đẩy thương mại với Canada do tập trung quá mức vào các vấn đề nội bộ của Mỹ. Hiện tại, bà Kamala Harris là ứng cử viên duy nhất được công bố của Đảng Dân Chủ. Nếu giành được đề cử, bà sẽ cần chọn một người bạn đồng hành cho vị trí phó tổng thống nếu chiến thắng trong cuộc bầu cử tháng 11. Ủy ban Quốc gia Dân Chủ sẽ họp vào thứ Tư này để thảo luận về các bước tiếp theo. Bạn có biết là bà Kamala Harris có mối quan hệ quan trọng với Canada mà bạn có thể chưa biết? Với sự ủng hộ dành cho bà Harris dường như đang có động lực, một số người nhấn mạnh rằng bà ấy cũng đã dành một phần cuộc đời của mình sinh sống ở Canada. Bà Harris đã sinh sống ở thành phố Montreal trong những năm 1970 và 1980, khi theo học tại trường trung học Westmount. Mẹ bà là Shyamala Gopalan, lúc đó là giáo viên tại Đại học McGill. Vào năm 2021, bà thậm chí còn trò chuyện với Thủ tướng Justin Trudeau về trải nghiệm sinh sống ở Canada. Bà cho biết là tôi đã trải qua nhiều năm tuổi thiếu niên sinh sống ở Montreal khi mẹ tôi đang giảng dạy tại Đại học McGill. Tôi có những kỷ niệm đẹp về thời gian ở Montreal, bà nói với Thủ tướng Trudeau. Bà ấy thậm chí còn chia sẻ một số kỷ niệm cũng như là đăng ảnh khi còn ở Montreal trên mạng xã hội. Hai người Alberta bị buộc tội đe dọa giết Thủ tướng Trudeau và các nhà lãnh đạo chính phủ hàng đầu của Canada. Có hai người đàn ông từ Edmonton và Calgary đã bị buộc tội đe dọa giết một số nhà lãnh đạo chính phủ hàng đầu của Canada. Vào ngày 10 tháng 5, cảnh sát nhận được thông báo về một mối đe dọa giết Thủ tướng Justin Trudeau trên nền tảng mạng xã hội X, trước đây là Twitter. Mason John Baker, 23 tuổi, cư dân của Calgary, đã bị buộc tội vào ngày 6 tháng 6 với hành vi đe dọa giết người, theo điều khoản 264 của Bộ luật hình sự. Trong một cuộc điều tra khác, vào ngày 7 tháng 6, cảnh sát phát hiện rằng Gary Belzovic, 67 tuổi, một người dùng YouTube từ Edmonton, đã đăng tải các lời đe dọa giết Thủ tướng Trudeau. Phó Thủ tướng Chrystia Freeland và nhà lãnh đạo của Đảng Dân Chủ mới NDP Jamit Singh. Belzovic bị buộc tội vào ngày 13 tháng 6 với 3 tội danh tương tự như Baker. Trong thời đại kỹ thuật số, nơi nhiều tương tác diễn ra trực tuyến và được coi là ẩn danh, người ta thường nghĩ rằng hành động và lời nói ảo không có hậu quả. Theo thanh tra Matthew Johnson cho biết, khi những hành động hoặc là lời nói ảo vượt quá ranh giới của quyền tự do ngôn luận được hiến chương bảo vệ và trở thành hành vi tội phạm, cảnh sát sẽ điều tra kỹ lưỡng và truy tố những kẻ phạm tội. Cả Baker và Belzovic đều sẽ ra hầu tòa tại thành phố của họ trong tuần này. Chính phủ liên bang đã cam kết thay thế miễn phí các giấy tờ chính thức cho công dân và thường trú nhân Canada bị ảnh hưởng bởi mùa cháy rừng năm nay. Từ nay đến ngày 30 tháng 11 năm 2024, những người bị ảnh hưởng trực tiếp bởi cháy rừng có thể được thay thế miễn phí thẻ thường trú nhân
giấy chứng nhận quốc tịch, hộ chiếu và các giấy tờ đi lại khác bị mất, hư hỏng hoặc là không thể tiếp cận do cháy rừng. Bộ trưởng Di trú, Người tị nạn và quốc tịch ông Mark Miller cho biết trong thông cáo báo chí vào thứ Hai hôm nay rằng biện pháp này nhằm đơn giản hóa quy trình cho những người bị mất giấy tờ quan trọng. Ông nói thêm rằng điều này sẽ giúp người dân có thời gian cần thiết để xác định và thay thế các giấy tờ bị mất hoặc là giải quyết các vấn đề về tình trạng tạm thời, đồng thời tập trung vào gia đình và cộng đồng của họ. Thông cáo cũng cho biết một số người có giấy phép lao động dành riêng cho chủ lao động có thể chuyển sang giấy phép lao động mở. Chính phủ liên bang cũng đang xem xét các biện pháp hỗ trợ bổ sung cho sinh viên quốc tế và người lao động nước ngoài tạm thời bị ảnh hưởng bởi cháy rừng, với tình trạng sắp hết hạn trước ngày 30 tháng 11. Chi phí thông thường để thay thế các tài liệu này có thể lên đến hàng trăm đô la nếu cần thay thế nhiều giấy tờ cùng một lúc. Chính phủ liên bang cũng cho biết những người bị ảnh hưởng bởi cháy rừng năm ngoái có thể nộp đơn xin hoàn lại tiền để thay thế bất kỳ giấy tờ liên quan nào mà họ đã bị mất. Thưa quý vị, như chúng tôi đã có đưa tin trong bản tin vào cuối tuần, Bộ Y tế Canada đã có ban hành lệnh thu hồi một số sản phẩm, trong đó bao gồm hàng loạt thương hiệu vitamins cũng như là vitamins bổ sung nổi tiếng ở Canada, được bán tại Costco, Walmart và các cửa hàng khác do có thể bị nhiễm sợi kim loại. Và trong thông báo cập nhật hôm nay, Bộ Y tế Canada thu hồi thêm ngũ cốc trẻ em tại Canada do lo ngại về bệnh do vi khuẩn hiếm gặp có thể gây tử vong. Một loại ngũ cốc dành cho trẻ sơ sinh đang bị thu hồi trên toàn Canada do lo ngại về vi khuẩn Chronobacter mà có thể gây tử vong cho trẻ sơ sinh. Chi tiết về sản phẩm bị thu hồi bao gồm sản phẩm được gọi là Baby Gourmet Organics Banana Raisin Oatmeal, tức là yến mạch chuối nho khô. Mã lô là 24122 BROAC G2. Hạn sử dụng là 3 tháng 4 năm 2025. Cơ quan kiểm tra thực phẩm Canada CFIA đã ban hành lệnh thu hồi sau khi phát hiện khả năng nhiễm vi khuẩn Chronobacter trong sản phẩm. Nhà sản xuất là Baby Gourmet Foods có trụ sở tại thành phố Calgary, cho biết sản phẩm này đang được thu hồi khỏi tất cả các nhà bán lẻ trực tuyến và cửa hàng trên toàn quốc. Công ty này nhấn mạnh chưa có báo cáo nào về vấn đề liên quan và không có sản phẩm nào khác bị ảnh hưởng. Thương hiệu Baby Gourmet này khuyến cáo người tiêu dùng nên vứt bỏ sản phẩm bị thu hồi hoặc trả lại nơi đã mua. Vi khuẩn Chronobacter đôi khi được tìm thấy trong sữa bột công thức dành cho trẻ sơ sinh, sữa bột và trà thảo mộc. Mặc dù việc nhiễm trùng là rất hiếm, nhưng vi khuẩn này có thể gây bệnh nghiêm trọng và tử vong cho trẻ sơ sinh. Các triệu chứng bao gồm sốt, bú kém, khóc quá nhiều, mệt mỏi, không có sức và co giật. Thuốc kháng sinh có thể giúp điều trị nhiễm trùng Chronobacter. Cơ quan này cũng cho biết thực phẩm bị nhiễm Chronobacter có thể không có vẻ ngoài hoặc là mùi bị hư hỏng, nhưng vẫn có thể gây bệnh. Cơ quan CFIA đang tiến hành một cuộc điều tra về an toàn thực phẩm và có thể sẽ thu hồi thêm nhiều sản phẩm khác. Và hàng loạt thương hiệu vitamins cũng như là vitamins bổ sung nổi tiếng ở Canada đã bị thu hồi do nhiễm sợi kim loại. Những sản phẩm này đang được bán tại Costco, Walmart cũng như là các cửa hàng khác. Bộ Y tế Health Canada đã công bố thu hồi toàn diện các loại multivitamins và bổ sung vitamin được bán dưới nhiều thương hiệu nổi tiếng khác nhau ở Canada do lo ngại là đã bị nhiễm metal fiber, tức là các sợi kim loại. Các sản phẩm bổ sung bị ảnh hưởng được sản xuất bởi Factors Group of Nutritional Companies Inc. và được tiếp thị dưới các nhãn hiệu nổi tiếng như là Kirkland Signature, Weber Naturals, Life, Option Plus Life, Wellness by London Drugs, Natural Factors và Veggie. Các sản phẩm bị ảnh hưởng bao gồm nhiều loại multivitamins, bao gồm cả các loại dành cho phụ nữ mang thai, cho phụ nữ và cho nam giới. Các loại vitamin bổ sung cụ thể như là vitamin C và B. Các loại vitamin bổ sung chứa khoáng chất như là folic acid, biotin, thiamine, lutein và lycopene trong số những chất khác. Bộ Y tế cũng đã xác định hơn 40 số lô liên quan đến 14 sản phẩm trong 3 thông báo thu hồi riêng biệt, đang được đăng trên trang web cảnh báo an toàn và thu hồi của Bộ Y tế Canada. Những điều bạn cần làm: hãy kiểm tra sản phẩm của bạn. Nếu bạn đã mua bất kỳ sản phẩm nào được đề cập, hãy kiểm tra xem sản phẩm và số lô của bạn có nằm trong các thông báo thu hồi hay không. Hãy tham vấn với bác sĩ. Nếu bạn đã sử dụng một trong các sản phẩm bổ sung bị thu hồi,
Hãy thảo luận với bác sĩ của bạn về bất kỳ mối lo ngại nào về sức khỏe hoặc là khả năng ngừng sử dụng chúng. Hãy liên lạc các nhà sản xuất để biết thêm thông tin về vụ thu hồi này. Hãy liên lạc với Factors Group of Nutritional Companies Inc. Hãy báo cáo bất kỳ tác dụng phụ liên quan đến sản phẩm sức khỏe hoặc là khiếu nại về an toàn sản phẩm cho Bộ Y tế Canada. Cụ thể, thương hiệu sau đây bị thu hồi cũng như là sản phẩm của họ. Thương hiệu Kirkland Signature B100 Complex Time Release bị thu hồi. Thương hiệu Life thì có Vitamin B Complex with Vitamin C bị thu hồi. Thương hiệu Option Plus and Life có Prenatal Multivitamins with Folic Acid và Spectrum Prenatal Postpartum bị thu hồi. Cũng thương hiệu Option Plus and Life, Multivitamins and Minerals cho Women, Spectrum Women Vitamins and Minerals plus Lutein và Lycopene bị thu hồi. Còn dưới thương hiệu Weber Naturals thì có B50 Complex Time Release, Most Complete Multi Women's 50 Plus và Most Complete Multi Man 50 Plus cũng như là Vitamin B50 Complex bị thu hồi. Còn thương hiệu Wellness by London Drugs Option Plus and Life, nhiều loại multivitamin cho Women 50 Plus with Lycopene and Lutein bị thu hồi. Hãy luôn cập nhật thông tin và bảo đảm an toàn bằng cách thường xuyên kiểm tra các thông báo thu hồi và bảo đảm rằng các sản phẩm bổ sung sức khỏe của bạn không bị nhiễm bẩn. Liên quan đến kinh tế Canada, thị trường đang dự đoán là Ngân hàng Canada sẽ cắt giảm thêm lãi suất trong tuần này. Các nhà kinh tế và nhà phân tích thị trường dự đoán Ngân hàng Canada sẽ cắt giảm thêm lãi suất một lần nữa trong tuần này nhờ vào dấu hiệu lạm phát giảm dần. Ngân hàng Canada có thể hạ lãi suất chính sách khi công bố vào thứ Tư ngày 24 tháng 7 này. Kỳ vọng đang gia tăng sau khi có báo cáo lạm phát vào tháng 6 từ thống kê Canada cho thấy lạm phát đã giảm xuống còn 2,7%, thấp hơn mức dự đoán là 2,8%. Các nhà kinh tế cho rằng việc Ngân hàng Canada chỉ có cắt giảm 25 điểm cơ bản hồi tháng 6 không đủ để tạo ra sự thay đổi đáng kể trong nền kinh tế. Họ tin rằng việc cắt giảm lãi suất ít nhất 2 lần liên tiếp là hợp lý và dữ liệu hiện tại củng cố cho quan điểm này. Đợt giảm lãi suất gần nhất vào tháng trước đã hạ lãi suất chủ chốt từ 5% xuống còn 4,75%, lần đầu tiên sau hơn 4 năm. Các nhà kinh tế nhấn mạnh rằng lãi suất hiện tại đã quá ảnh hưởng đến chi tiêu của người tiêu dùng và thị trường nhà ở. Thống kê Canada cho biết doanh số bán lẻ đã giảm 0,8% xuống còn 66,1 tỷ đô la vào tháng 5, với hầu hết các phân ngành đều suy giảm. Số liệu tháng 6 cho thấy nền kinh tế đã mất 1.400 việc làm và tỷ lệ thất nghiệp thì tăng lên 6,4%, là mức cao nhất kể từ tháng 1 năm 2022. Tuy nhiên, vẫn có một số nhà kinh tế như là từ NerdWallet Canada cho rằng việc cắt giảm lãi suất trong bối cảnh lạm phát vẫn đang ở trên mức 2%, có thể là một quyết định thận trọng và không chắc chắn. Một cuộc khảo sát gần đây của CPA Canada và BDO Debt Solutions cho thấy một nửa số người Canada cảm thấy lãi suất tăng đã tác động tiêu cực đến gánh nặng nợ nần của họ, và việc cắt giảm lãi suất vào hôm tháng 6 không cải thiện được đáng kể tình hình tài chính của họ. Mặc dù nhiều chuyên gia dự đoán là Ngân hàng Canada sẽ cắt giảm thêm lãi suất trong tuần này, nhưng cũng có những quan điểm cho rằng bước đi này có thể không đủ để tạo ra sự thay đổi rõ rệt trong nền kinh tế và thị trường tài chính Canada hiện nay. Những điều chủ sở hữu thế chấp cần biết về quyết định lãi suất của Ngân hàng Canada vào tuần này. Khi Ngân hàng Canada cân nhắc về cắt giảm lãi suất tiềm năng vào tuần này, các chuyên gia thế chấp khuyên chủ nhà hãy nên đưa ra các quyết định dựa trên tình hình tài chính hiện tại của họ, thay vì suy đoán về sự thay đổi lãi suất. Các nhà môi giới thế chấp nhấn mạnh rằng chỉ những người vay có lãi suất thay đổi mới bị ảnh hưởng trực tiếp bởi bất kỳ sự giảm lãi suất nào. Các chuyên gia khuyên rằng các chủ nhà nên lựa chọn giữa các sản phẩm thế chấp có lãi suất cố định và lãi suất thay đổi, mà dựa trên khả năng chi trả và mức độ thoải mái của mình. Hiện tại, lãi suất thế chấp cố định đang ổn định, nhưng những người vay có lãi suất thay đổi thì cần phải chuẩn bị cho những biến động tiềm tàng. Thị trường bất động sản cho thấy sự gia tăng ngắn hạn trong doanh số bán hàng sau đợt giảm lãi suất trước đó vào tháng 6, nhưng nhiều người mua nhà đang chờ đợi cắt giảm lãi suất thêm nữa. Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo rằng khi lãi suất giảm thì giá nhà có xu hướng lại gia tăng, làm cho việc điều chỉnh thị trường trở nên khó khăn. Tóm lại thì các chủ nhà được khuyến khích là đưa ra quyết định thông minh dựa trên tình hình tài chính hiện tại và khả năng chi trả lâu dài của mình.
Trong cuộc khảo sát gần đây, 2/3 số người tham gia khảo sát cho biết là họ rất cần lãi suất giảm thêm nữa, trong khi hơn một nửa lo ngại rằng lãi suất sẽ không giảm đủ nhanh để cung cấp sự hỗ trợ tài chính cần thiết. Báo cáo cho biết rằng 46% người dân Canada chỉ còn lại $200 hoặc ít hơn để có thể đáp ứng được tất cả các nghĩa vụ tài chính của họ, và 30% thì không thể thanh toán hóa đơn và nợ của mình. Một công dân Canada thiệt mạng sau khi đe dọa lực lượng an ninh Israel. Cảnh sát Israel thông báo rằng một công dân Canada đã thiệt mạng vào thứ Hai sau khi đe dọa lực lượng an ninh Israel bằng dao gần biên giới Gaza. Theo quân đội Israel, người đàn ông này đã lái xe đến lối vào của một thị trấn Israel gần biên giới, rời khỏi xe và tiếp cận lực lượng an ninh với một con dao. Lực lượng an ninh đã nổ súng giết chết người đàn ông này, không có ai khác bị thương. Vụ việc xảy ra tại lối vào thị trấn Nativ Hazara, cách biên giới Gaza khoảng 300 mét về phía bắc, trong bối cảnh làn sóng đâm dao trên khắp đất nước trong cuộc xung đột kéo dài 9 tháng ở Gaza. Vào ngày 7 tháng 10, thị trấn Nativ Hazara đã bị tấn công và 20 cư dân đã thiệt mạng khi những tay súng vượt qua bức tường biên giới bằng dù lượn, theo các quan chức quân đội Israel. Trong khi đó, quân đội Israel đã ra lệnh di tản một phần khu vực ở dải Gaza mà họ đã chỉ định là khu vực nhân đạo, cho biết họ đang có kế hoạch bắt đầu một chiến dịch chống lại các chiến binh Hamas ẩn náu trong khu vực và sử dụng nơi này để phóng tên lửa về phía Israel. Hơn 300 đám cháy đang bùng cháy ở tỉnh BC sau cuối tuần đầy biến động. Tại tỉnh bang British Columbia, hơn 300 đám cháy rừng đang bùng phát sau một cuối tuần đầy biến động, với các tia sét gây ra các đám cháy mới ở khu vực interior của tỉnh BC. Bộ Quản lý Khẩn cấp và Sẵn sàng ứng phó với khí hậu báo cáo rằng 440 bất động sản đang bị lệnh di tản và 3.000 bất động sản khác đang trong tình trạng cảnh báo. Dịch vụ chữa cháy rừng của tỉnh BC cảnh báo về điều kiện thời tiết xấu hơn với thời tiết nóng, khô và gió mạnh, cùng với khả năng là có dông bão. Trên đảo Vancouver vào chiều thứ Hai hôm nay, công viên South Portholes đã bị đóng cửa do một đám cháy rừng do con người gây ra gần hồ Mavis. Thị trấn lịch sử Barkerville và các khu vực xung quanh bao gồm Boron Lake và Wells đã được di tản do đám cháy Angler Creek phát triển nhanh chóng. Tại Williams Lake, tình trạng khẩn cấp địa phương đã được ban bố sau khi một cây đổ gây ra cháy dọc theo đại lộ Mackenzie. Ở các khu vực khác, hàng ngàn người đang trong tình trạng cảnh báo do đám cháy Shetland Creek gần Ashcroft và hàng trăm người đã được lệnh di tản ở Central Kootenay. Tỉnh này đang đối mặt với các cảnh báo nhiệt kéo dài và bầu trời khói bụi. Thủ hiến David Eby cam kết rằng tất cả các nguồn lực đang được triển khai để giúp đỡ những người bị ảnh hưởng. Tại thành phố Calgary, các hạn chế về nước ngoài trời của thành phố Calgary sẽ vẫn tiếp tục cho đến khi có thông báo mới. Thành phố Calgary cho biết lệnh hạn chế sử dụng nước ngoài trời sẽ vẫn được áp dụng vì nhiều dây gia cố đã bị đứt dọc theo đường ống mới vào cuối tuần. Thị trưởng Jyoti Kondak cho biết đợt nắng nóng kéo dài ở thành phố Calgary đã gây ra 3 lần đứt mới, ngoài 4 lần đứt khác đã xảy ra vào đầu tháng này, khi đường ống nước chính được sửa chữa dần dần tăng công suất nước. Thị trưởng cho biết cư dân chỉ được sử dụng vòi phun nước 1 giờ một tuần và sử dụng vòi có vòi phun để tưới cây cho đến khi có thông báo mới. Lệnh hạn chế sử dụng nước ngoài trời đã được áp dụng kể từ khi phát hiện đường ống nước chính lớn bị vỡ vào ngày 5 tháng 6. Cơ hội thực tập ngành chăm sóc sức khỏe dành cho học sinh trung học ở Alberta. 33 học sinh trung học Alberta sẽ có cơ hội trải nghiệm công việc trong ngành chăm sóc sức khỏe có lương vào mùa hè này. Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành của Alberta Health Services cho biết đầu tư vào thế hệ trẻ là cách chúng ta xây dựng lực lượng lao động cho tương lai. Chương trình được phối hợp giữa Dịch vụ Y tế Alberta, AHS và tổ chức phi lợi nhuận Careers, mang đến cho học sinh một trải nghiệm thực tế trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe. Học sinh sẽ thực hiện các nhiệm vụ hỗ trợ chung và đảm nhận các vai trò tại các khoa như là dịch vụ dược phẩm, phòng xét nghiệm và liệu pháp giải trí. Cụ thể, trong lĩnh vực liệu pháp giải trí, học sinh sẽ tham gia vào các hoạt động như là đi xe bus, trò chơi, nghệ thuật và thủ công, thăm thú cưng và làm vườn. Công nhân khách sạn ở Montreal đình công sau khi công đoàn thông qua lệnh đình công.
Công nhân khách sạn ở Montreal tại khách sạn Bonaventure đã đình công, yêu cầu tăng lương, điều kiện làm việc và đào tạo tốt hơn. Hành động này theo sau cuộc đình công bất ngờ kéo dài 24 giờ tại khách sạn Queen Elizabeth, đánh dấu cuộc đình công quan trọng đầu tiên kể từ khi bắt đầu đàm phán giữa ngành khách sạn và Liên đoàn Thương mại FCCSN, đại diện cho 30 khách sạn ở tỉnh bang Quebec. Công đoàn đang thúc đẩy tăng lương 36% trong 4 năm để bù đắp cho những thiệt hại trong đại dịch và lạm phát, cùng với các lợi ích và điều kiện làm việc được cải thiện. Các chủ lao động đã chậm trễ trong việc đáp ứng những yêu cầu này. Công đoàn có kế hoạch đình công thêm bao gồm cả ngày đình công chung vào tháng 8 để gây áp lực lên các chủ lao động trong việc đàm phán. Thủ hiến Ontario Doug Ford bày tỏ sự lạc quan về tương lai của LCBO khi hàng ngàn công nhân quay trở lại làm việc vào thứ Hai hôm nay, đánh dấu kết thúc cuộc đình công kéo dài 2 tuần. Liên đoàn đã phê chuẩn thỏa thuận được đề xuất vào cuối tuần qua. Hội đồng Kiểm soát rượu của Ontario cho biết các cửa hàng sẽ mở cửa trở lại vào thứ Ba này. Thủ hiến Ford đã đẩy nhanh kế hoạch mở rộng bán rượu tại các cửa hàng tiện lợi và cửa hàng tạp hóa, cho phép bán đồ uống pha sẵn kể từ thứ Năm tuần trước. Liên đoàn Công nhân Dịch vụ Công cộng Ontario lo ngại rằng việc mở rộng bán rượu có thể ảnh hưởng đến việc làm và doanh thu của LCBO. Dự báo thời tiết của tỉnh bang Ontario dự kiến là có bão, mưa rào vào giữa tuần. Đại đô thị Toronto sẽ có một tuần thời tiết biến động trước khi đón một cuối tuần ấm áp và đầy nắng. Vào thứ Ba thì thời tiết tiếp tục với nắng và mây, không có mưa rào, nhiệt độ cao khoảng 28 độ C và cảm giác giống như là 34 độ C. Giữa tuần, đặc biệt vào thứ Tư, với 60% khả năng là mưa rào suốt cả ngày và có thể có bão vào buổi chiều. Một số trận mưa có thể kéo dài đến đầu thứ Năm, sau đó trời sẽ quang đãng kể từ chiều thứ Năm. Vào cuối tuần thì thời tiết dự kiến sẽ ấm áp và nhiều nắng từ thứ Sáu với nhiệt độ cao đạt mức 27 độ C. Thứ Bảy và Chủ nhật thì sẽ nóng hơn với nhiệt độ cao lần lượt là 29 độ C và 30 độ C. Air Canada đã hạ dự báo lợi nhuận cả năm do cạnh tranh quốc tế. Air Canada đã giảm dự báo lợi nhuận cốt lõi cả năm do tình trạng dư thừa công suất ở một số thị trường và sự cạnh tranh trên các tuyến bay quốc tế ảnh hưởng đến khả năng định giá của hãng này. Điều này đã khiến cổ phiếu của hãng giảm gần 4% trong phiên giao dịch vào buổi sáng nay. Sự cạnh tranh khốc liệt giữa các hãng hàng không để tận dụng nhu cầu đi lại vào mùa hè đã buộc họ phải giảm giá vé để lấp đầy máy bay. Air Canada hiện dự báo thu nhập để điều chỉnh năm 2024 trước lãi vay, thuế, khấu hao và khấu trừ sẽ nằm trong khoảng từ 3,1 tỷ đô la đến 3,4 tỷ đô la Canada, thấp hơn mức dự báo trước đó. Tỉnh bang nào có tình trạng làm việc quá sức nhất ở Canada? Một nghiên cứu mới của công ty luật thương tích cá nhân Presler Injury Lawyers tại Alberta đã tiết lộ những khu vực nào của đất nước đang kiệt sức vì công việc. Nghiên cứu này đã xem xét dữ liệu từ thống kê Canada để xác định giờ làm việc trung bình hàng tuần cho từng tỉnh bang từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2023. Presler cũng phân tích giờ làm việc trung bình cho các nghề nghiệp thuộc phân loại nghề nghiệp quốc gia NOC, bậc cao nhất và thấp nhất. Hệ thống này của chính phủ liên bang phân loại công việc dựa trên đào tạo, trình độ học vấn, kinh nghiệm và trách nhiệm. Những nghề nghiệp thuộc bậc đầu tiên thường yêu cầu bằng đại học như là kỹ sư phần mềm, trong khi những nghề mà thuộc bậc thấp nhất thường cần ít hoặc không cần đào tạo chính thức như là tài xế giao hàng. Vậy tỉnh bang nào ở Canada có tình trạng làm việc quá sức nhiều nhất? Các đô thị lớn như là Toronto và Vancouver sẽ đứng đầu danh sách, nhưng theo nghiên cứu thì đó không phải là những nơi làm việc quá sức nhất. Top các tỉnh làm việc quá sức bao gồm Newfoundland and Labrador đứng đầu danh sách với nhân viên làm việc trung bình là 38,18 giờ mỗi một tuần. Ngành có tình trạng làm việc quá sức nhiều nhất là tài nguyên thiên nhiên, nông nghiệp và các ngành nghề liên quan, trừ quản lý, với số giờ làm việc hàng tuần lên đến 54,23. Các nghề nghiệp bị kiệt sức nhiều nhất bao gồm giám sát viên và các vị trí trong tài nguyên thiên nhiên, nông nghiệp và sản xuất liên quan. Ngược lại, các vị trí hỗ trợ trong nghệ thuật, văn hóa và thể thao thì ít phải làm việc quá sức nhất. Tiếp theo là Prince Edward Island, đứng thứ hai với trung bình 37,36 giờ làm việc mỗi tuần. Ngành tài nguyên thiên nhiên, nông nghiệp và các ngành nghề liên quan cũng là ngành làm việc quá sức nhất, với số giờ làm việc trung bình hàng tuần là 49,48. Các nghề nghiệp làm việc quá sức nhiều nhất là giám sát viên và các ngành nghề trong tài nguyên thiên nhiên, nông nghiệp và sản xuất liên quan. Các vị trí ít phải làm việc quá sức nhất là nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc,
vị trí hỗ trợ bảo vệ công cộng, giám sát sinh viên và nhân viên bảo vệ giao thông. Tiếp theo là tỉnh bang Alberta, đứng thứ tư với tuần làm việc trung bình là 36,71 giờ. Ngành tài nguyên thiên nhiên, nông nghiệp và các ngành nghề liên quan là ngành làm việc quá sức nhất, với số giờ làm việc trung bình là 46,43 mỗi một tuần. Còn các tỉnh ít làm việc quá sức bao gồm tỉnh bang Ontario xếp thứ 8 với trung bình 35,88 giờ làm việc mỗi tuần. Ngành nghề làm việc quá sức nhất là các vị trí quản lý với mức trung bình hàng tuần là 40,39 giờ. Tiếp theo là British Columbia xếp thứ 9 với trung bình 35,08 giờ làm việc mỗi tuần. Ngành nghề làm việc quá sức nhất là tài nguyên thiên nhiên, nông nghiệp và các ngành nghề liên quan trừ quản lý, với số giờ làm việc trung bình là 39,40 mỗi một tuần. Và cuối cùng, tỉnh bang Quebec là tỉnh ít làm việc quá sức nhất, với trung bình tuần làm việc là 34,72 giờ. Ngành nghề làm việc quá sức nhất là các ngành nghề quản lý, với mức trung bình là 39,93 giờ mỗi một tuần. Sleep Country Canada sẽ được mua lại với giá là 1,7 tỷ đô la. Fairfax Financial đã đồng ý mua lại Sleep Country Canada Holdings với thỏa thuận trị giá 1,7 tỷ đô la Canada. Giá mua là 35 đô la Canada mỗi một cổ phiếu, cao hơn 28% so với mức đóng cửa gần nhất của cổ phiếu Sleep Country. Tính đến thứ Sáu, cổ phiếu của Sleep Country đã tăng 6,5% trong năm nay. Thỏa thuận này giúp cho Fairfax mở rộng hoạt động ngoài lĩnh vực bảo hiểm. Fairfax được thành lập vào năm 1985 bởi tỷ phú Prem Watsa, được biết đến như là Warren Buffett của Canada. Fairfax hoạt động trong lĩnh vực bảo hiểm tài sản, thương vong và tái bảo hiểm. Sleep Country là công ty bán nệm, gối và ga trải giường, điều hành 307 cửa hàng và 18 kho hàng trên khắp Canada, đồng thời hoạt động thương mại điện tử. Sau đây là hướng dẫn xem miễn phí Thế vận hội mùa hè Paris 2024. Các sự kiện Olympic đầu tiên tại Thế vận hội mùa hè Paris 2024 sẽ bắt đầu vào ngày 24 tháng 7. Lễ khai mạc sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 7 và lễ bế mạc sẽ được tổ chức vào ngày 11 tháng 8. Lịch trình Thế vận hội sẽ diễn ra 7 ngày một tuần, bắt đầu sớm nhất là nửa đêm theo giờ miền Đông và kéo dài suốt phần lớn ngày làm việc của Bắc Mỹ. Các kênh phát sóng bao gồm CBC và CBC Gem là nơi tốt nhất để xem trực tuyến Thế vận hội miễn phí. CBC Gem có sẵn qua ứng dụng trên hầu hết các thiết bị chính. Bạn sẽ cần tạo một tài khoản miễn phí để sử dụng CBC Gem, nhưng không cần tài khoản nếu sử dụng trình duyệt web trên trang web của CBC. Kênh TSN và TSN Plus cũng sẽ cung cấp phạm vi phủ sóng bổ sung. Với TSN Plus có giá là $9.99 mỗi tháng dưới dạng tiện ích bổ sung. NBC thì nắm giữ bản quyền Olympic tại Hoa Kỳ và sẽ phát các sự kiện chọn lọc trên kênh chính của họ. Tuy nhiên, NBC không khả dụng để xem ở Canada. Bạn có thể xem kênh này thông qua thông tin đăng nhập truyền hình cáp trên dịch vụ phát trực tuyến của nhà cung cấp như là Bell Fiber TV hoặc là Rogers Ignite. Về các đội tuyển và vận động viên nổi bật, đây sẽ là lần đầu tiên đội bóng rổ nam Canada tham gia Thế vận hội kể từ năm 2000, trong khi đội nữ đang cố gắng cải thiện vị trí thứ 9 từ năm 2020. Đội bóng đá nữ của Canada đang tìm cách bảo vệ huy chương vàng của mình. Trong các môn thể thao cá nhân, một số gương mặt quen thuộc sẽ đại diện cho Canada, bao gồm vận động viên giành 7 huy chương là Penny Oleksiak trong bơi lội và vận động viên giành 6 huy chương là Andre De Grasse trong điền kinh. Chúng ta hãy chuẩn bị sẵn sàng để thưởng thức Thế vận hội mùa hè Paris 2024 và cổ vũ cho các vận động viên Canada. Cực quang phương Bắc có thể chiếu sáng khắp Canada vào đêm muộn thứ Ba. Chúng ta hãy ngước lên bầu trời phía Bắc vào đêm thứ Ba, một cơn bão mặt trời đang tiến gần và có thể mang đến cơ hội chiêm ngưỡng cực quang ở Canada. Vào tối Chủ nhật ngày 21 tháng 7, một cơn bão mặt trời khổng lồ được gọi là vầng hào quang CME đã phun trào từ mặt trời. Theo đài quan sát mặt trời và nhật quyển của NASA, đám mây plasma này đang di chuyển về phía trái đất và dự kiến sẽ đến vào sáng sớm thứ Tư ngày 24 tháng 7. Dự báo cho thấy cơn bão mặt trời này có thể gây ra nhiễu loạn từ trường trái đất, được gọi là bão địa từ. Trung tâm Dự báo Thời tiết Không gian của NOAA đã phát cảnh báo bão địa từ G2 có hiệu lực từ đêm thứ Ba đến sáng thứ Tư. Tùy thuộc vào mức độ tác động của cơn bão, cực quang có thể xuất hiện ở Canada và một số vùng phía Bắc của Hoa Kỳ.
Theo Trung tâm Dự báo Thời tiết Không gian NOAA, thời điểm tốt nhất để quan sát có thể là từ 6 giờ sáng theo giờ UTC đến 9 giờ UTC, tức là từ 2 giờ sáng đến 5 giờ sáng theo giờ miền Đông, hoặc là từ 11 giờ tối đến 2 giờ sáng theo giờ Pacific PDT. Miền Tây Canada có khả năng là sẽ có điều kiện tốt nhất để xem hiện tượng này. Thưa quý vị, mặc dù chúng ta đang trong mùa hè, nhưng dự báo mùa thu năm 2024 đã đến và đây là những gì chúng ta có thể mong đợi. Mùa hè ở tỉnh bang Ontario đã chứng kiến sự kết hợp giữa nhiệt độ cao và mưa lớn, nhưng theo dự báo mùa thu năm 2024, thời tiết hỗn loạn có thể sắp kết thúc. Dự báo của Farmers Almanac cho mùa thu 2024 cho thấy tỉnh bang Ontario sẽ có thời tiết tốt và khô vào lễ Tạ ơn ngày 14 tháng 10. Trong khi đó, các tỉnh khác như là Prairies và tỉnh British Columbia dự kiến sẽ trải qua thời tiết mưa rào và ẩm ướt trong dịp lễ. Những khu vực khác cũng có thể gặp thời tiết xấu vào Halloween, nhưng tỉnh bang Ontario có khả năng là một trong những nơi có thời tiết tốt nhất trên toàn quốc. Nhiều khả năng thời tiết khô ráo sẽ đến dịp Halloween, dự báo cho Ontario cho biết. Tuy nhiên tháng 9 có thể bắt đầu với thời tiết ẩm ướt. Dự báo cho thấy là lượng mưa sẽ gần bằng hoặc là cao hơn mức trung bình từ phía nam Ontario đến vùng Maritimes. Dù vậy, nhiệt độ mùa thu dự kiến là sẽ ấm hơn bình thường từ bờ biển Đại Tây Dương đến các tỉnh miền Trung. Mặc dù lượng mưa có thể tăng, nhưng nhiệt độ ôn hòa sẽ giúp cân bằng. Mùa thu chính thức còn 2 tháng nữa, vì vậy tình hình có thể thay đổi. Tuy nhiên, theo dự báo hiện tại thì tỉnh bang Ontario có thể sẽ có một mùa thu khá dễ chịu. Sau đây là phần cập nhật nhanh về tỷ giá hối đoái. Thưa quý vị, đồng đô la Canada hiện đang có mức giá là 0,7270 đô la Mỹ và bằng 0,6679 đồng euro. 1 đô la Canada tương đương 18.464 đồng Việt Nam, 1 đô la Mỹ tương đương 25.393 đồng Việt Nam. Giá vàng là 2.395,81 đô la Mỹ một ounce, tương đương 3.296 đô la Canada. Và đó là những tin tức Canada nổi bật trong ngày. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kênh Culture Channel có video tin tức Canada và thế giới nổi bật được cập nhật mới hàng ngày. Kính mời quý vị đón theo dõi. Và xin quý vị đừng quên nhấn nút like, subscribe để đăng ký kênh, chia sẻ phản hồi và chia sẻ video để ủng hộ cho kênh và nhận được những thông tin cập nhật nhanh mới nhất về Canada và thế giới. Xin kính chúc quý vị luôn nhiều sức khỏe và bình an và kính chào tạm biệt.